Hôm nay Ân sẽ dẫn Châu tới tham quan một ngôi biệt thự mà Ân thiết kế khá là tâm đắc. Đó là biệt thự Dũng Sương. Biệt thự Dũng Sương được thiết kế dựa trên cái cơ sở hài hòa giữa cảnh quan thiên nhiên đối với lại toàn thể khối công trình, về cái hướng thông thoáng tự nhiên và toát lên một cái nét đẹp hiện đại. Như vậy thì không biết là cái ý tưởng và cái phong cách thiết kế cho cái căn biệt thự này là gì ạ? Toàn bộ cái ý tưởng và cái phong cách thiết kế của nhà mình là hoàn toàn là dựa trên sự thống nhất hài hòa giữa ý kiến của chủ nhà, cũng như quan điểm thiết kế của kiến trúc sư đối với lại cảnh quan xung quanh. Nó được thiết kế theo một cái định hướng thông thoáng tự nhiên, hòa hợp với thiên nhiên và hết sức là hiện đại để phù hợp với lại cái phong cách thời đại. Ngọc Châu thấy rằng là cái diện tích của ngôi nhà này cũng khá là rộng. Như vậy không biết là diện tích là khoảng bao nhiêu ạ? Diện tích của nó nói chính xác thì hơi khó, nhưng mà nó dao động ở khoảng 5.000 m². Gần 5.000 m², như vậy là cũng diện tích khá là rộng. Dạ vâng. Như vậy thì chắc chắn là cái ngôi nhà này cũng sẽ được thiết kế trong một cái thời gian cũng khá là dài nè, rồi cũng phải có một cái sự đầu tư là khá là tốn kém đây. Bởi vì Ngọc Châu thấy có cả một cái vườn chim sinh thái, rồi cây cối, và đó là rất là giống một cái resort. Đúng theo cái ý tưởng mà chủ nhà mong muốn, đúng không anh? Vâng ạ. Bởi vì chủ nhà là có cái mục đích là khi về hưu họ sẽ nghỉ dưỡng và sẽ cũng như tận hưởng cái cuộc sống thanh bình, cho nên là muốn cái nhà hoàn toàn nó phải mang một cái nét nhẹ nhàng và nó không được thiết kế theo cái hướng quá cổ, bởi vì nó sẽ dễ bị lỗi thời theo thời gian, cho nên nó được thiết kế theo kiểu đơn giản, hiện đại và hòa hợp với thiên nhiên để tạo ra một cái cảnh quan như một cái resort mini vậy. Ngọc Châu xin kính chào tất cả quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Không gian hoàn hảo. Thưa tất cả quý vị, bên cạnh Ngọc Châu đây đó là kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân, là một gương mặt cũng đã khá quen thuộc với chúng ta. Bởi vì trước đây thì anh đã từng giới thiệu đến tất cả quý vị khán giả một không gian sống, đó là một ngôi nhà phố tại đường Bàn Cờ, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Và ngày hôm nay thì chúng tôi đang có mặt tại một căn biệt thự Dũng Sương tại Lái Thiêu, tỉnh Bình Dương. Và như quý vị cũng đã thấy rằng là cảnh quan thiên nhiên ở đây thì thực sự là rất thoải mái và tạo cho chúng ta một cái cảm giác thực sự là thư giãn. Và cũng đúng như là những gì mà kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân đã giới thiệu ở phần đầu, đó là với mong muốn của gia chủ, đó là họ đã rất mệt mỏi với lại cuộc sống thường nhật, với cuộc sống đô thị rồi, thì giờ đây họ muốn có riêng một cái không gian sống để có thể cả gia đình có thể thư giãn. Và đây chính là không gian mà kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân đã thiết kế cho họ. Và giờ đây thì Ngọc Châu xin được mời tất cả quý vị và các bạn, chúng ta sẽ cùng tham quan không gian sống này quý vị nhé. Sau một thời gian dài mệt mỏi với cuộc sống đô thị, chủ đầu tư cần một ngôi biệt thự cho nhu cầu nghỉ dưỡng với cảnh sắc thiên nhiên hài hòa, song các tiện nghi sinh hoạt phải cao cấp. Sở hữu một mảnh đất rộng gần 5.000 m², vốn là vườn cây măng cụt và trái cây trên một địa hình đất bùn. Chủ nhà mong muốn biến mảnh đất này thành khu nghỉ dưỡng cho cả gia đình. Và khi nhận công trình này, kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân đã biến căn biệt thự của vợ chồng gia chủ thành một resort mini. Biệt thự Dũng Sương với tên của vợ chồng gia chủ đã thật sự là thiên đường nghỉ dưỡng cho những thành viên trong gia đình. Nhằm tạo nên hình khối ấn tượng và công năng tiện dụng cho ngôi nhà, kiến trúc sư đã đề nghị giải pháp thiết kế kiến trúc hết sức hữu cơ. Đó chính là tận dụng tối đa cảnh quan thiên nhiên để biến ngôi nhà thành một resort mini. Vì khu đất có địa hình trũng thấp, phương án đôn nền nhà cao hơn mặt đường 2 m đã tận dụng phần dưới thấp làm gara xe, phần trên là quy mô của ngôi biệt thự. Nhờ đó căn biệt thự tuy chỉ một tầng, nhưng khi nhìn từ lối vào lại có được cái thế như nằm trên đồi, gợi cho chúng ta như đang lạc vào khung cảnh của Đà Lạt.
Trong khuôn viên sân vườn, chủ nhà trồng rất nhiều cây xanh với các gốc cây to để tạo bóng mát, xen kẽ là những loại cây kiểng, cây ăn trái, chậu sen. Và đặc biệt là gia chủ còn dành một diện tích khá rộng để xây dựng một chuồng chim sinh thái. Đây vừa là nơi thỏa mãn lòng yêu thiên nhiên, vừa là dàn nhạc thiên nhiên ấn tượng cho căn biệt thự đầy lãng mạn này. Anh có thể nói rõ hơn một chút về những cái giải pháp kiến trúc mà anh đã thiết kế cho căn biệt thự này? Giải pháp thiết kế cho cái ngôi nhà của mình á thì nó tương đối là nó khá phức tạp. Bởi vì khi mà Ân nhận được cái yêu cầu của về phía chủ nhà cho việc thiết kế với cái khu đất như thế này, thì nói chung cái ấn tượng đầu tiên của Ân là cái khu đất này á, thì Châu cũng biết rồi, nó nằm trên Lái Thiêu, rất là nhiều cái vườn trái cây. Thì bản thân khu đất này cũng là một dạng vườn trái cây. Thì nó chủ yếu ở đây là cây như Châu thấy là cây măng cụt. Thì cái ấn tượng đầu tiên của Ân là cái hệ thống kênh mương và đất đai rất là chằng chịt về cây cối, nó rất là sinh thái. Thì nó rõ ràng nó cực kỳ phù hợp với cái việc thiết kế theo phong cách sinh thái, nhưng mà đồng thời nó đem lại một cái khó khăn rất là lớn về mặt địa hình. Thì như Châu biết đó, làm một cái công trình á, cái địa hình nó quan trọng lắm, bởi vì nó ảnh hưởng tới vấn đề nền móng. Thì như khi Ân quan sát trên hiện trạng thì Ân thấy rõ ràng đây là một cái địa hình đất rất là yếu. Bởi vì thứ nhất là do địa hình đặc thù của việc trồng cây á, người ta đào rất là nhiều cái mương nước vào trong khu đất, cho nên cái đất nó sẽ bị ngậm nước và nó rất là yếu. Cho nên công việc đầu tiên của Ân sau khi đã nhận được cái thiết kế cái đơn hàng thiết kế của bên chủ nhà, thì Ân đã đề nghị tiến hành các cái bước theo đúng một cái quy trình xây dựng theo tiêu chuẩn. Tức là đầu tiên là Ân sẽ cho khảo sát lại toàn bộ hiện trạng, là Ân vẽ lại toàn bộ cái hiện trạng này với vị trí của từng cây măng cụt, để Ân sẽ quyết định là mình sẽ giữ lại chỗ nào và mình phá và dỡ chỗ nào, để mình giữ lại được cái cảnh quan sinh thái thiên nhiên của khu đất, và đồng thời là mình cải tạo nó để cho nó hòa hợp với công trình của mình. Ân đã chọn cái giải pháp kết cấu cho công trình đó là giải pháp ép cọc. Và cũng như hồi đầu đã nói đó, là chủ nhà rất là thích với cái phong thái thiên nhiên. Họ muốn gợi lên một cái cảm giác như ở trong một cái resort, có đồi, có sông suối, có hồ bơi, cây cảnh. Thì cái việc mà tạo ra một cái địa hình đồi dốc rất là quan trọng. Bởi vì nếu như ngôi nhà mà nằm lọt thỏm xuống so với mặt đường thì lại không hay về mặt phong thủy cũng như về mặt địa thế cảnh quan của toàn ngôi nhà. Cho nên cái gợi ý, và sau khi gợi ý và thống nhất với chủ nhà thì sẽ thống nhất là nâng cái toàn bộ cao độ của nền trệt lên cách mặt đường khoảng 2 mét. Để mà khi mà như Châu thấy là từ ngoài nhìn vào, nhà mình nó sẽ như là nằm trên đồi, nó có triền dốc